Năm nay 1,5 cân mộc hương có thể đổi được nửa cân hương phụ. Thì qua bên kia có hát kịch. Đi. Ông chủ hạ đến rồi. Người này là ai vậy? Ông chủ hạ, cậu biết à? Người kinh doanh hiệu thuốc ở Kỳ Châu ai mà chẳng biết ông chủ hạ nguyên của hiệu thuốc Thủ Nguyên. Nếu một ngày nào đó mình có thể uy phong như ông chủ hạ thì tốt quá. Chào ông chủ hạ. Nhị nữ. Nhị nữ. Người hoảng sợ rồi. Người hoảng sợ rồi. Mau tránh ra. Mau tránh ra. Người hoảng sợ rồi. Cẩn thận. Cẩn thận chút. Cẩn thận. Con gái. Con gái. Không sao chứ? Không sao chứ? Cảm ơn chị đi con. Không sao. Cảm ơn. Đi. Để tôi giúp anh. Cảm ơn. Cảm ơn. Cảm ơn. Vậy tôi đặt cọc trước. Phiền ông giao đến trạm hàng Đồng Phúc. Không được đâu người anh em. Ban Quang Đông chúng tôi có quy định trước giờ đều phải thanh toán toàn bộ trước khi giao hàng. Cậu yên tâm, chúng tôi là Ban Quang Đông, chắc chắn không có chuyện treo đầu dê bán thịt chó. Được rồi. Được, mời vào trong thanh toán. Anh gì ơi, tôi mà là anh, tôi sẽ xem thêm vài chỗ rồi mới trả tiền. Cảm ơn cô. Tôi đã xem mấy chỗ rồi. Hàng của ông chủ đường rất tốt. Giá cả cũng phải chăng chứ không? Không sao. Liên quan gì đến cô à? Cô nhiều là gì vậy? Rõ suối quậy. Cái đồ gì vậy chứ? Mắng ai vậy? Tôi mắng cô. Cô là con đàn bà suối quậy. Cô dám quấy rối việc kinh doanh của tôi. Được rồi, ông bán hoàng kỳ giả mà còn sắc sườn cà. Cô nói láo. Anh xem, đường vân bên ngoài được nhuộm bằng thuốc nhuộm màu vàng. Còn nữa, tuy mặt cắt như chén vàng đẽo bạc, nhưng ở giữa không có lõi. Cả những đường này nữa, anh xem, cũng không có vết nước. Cô là người của Ban Kỳ Châu đúng không? Mọi người nghe đây, Ban Quang Đông chúng tôi không bao giờ làm giả. Đúng, Ban Kỳ Châu buôn bán thôi chúng tôi. Mồm miệng bẩn thỉu, ngậm máu phun người. Hôm nay tôi phải đánh chết cô. Tôi đừng, ông chủ đường. Thứ ông bán không phải hoàng kỳ. Thứ ông ta bán là để linh lăng. Không thể nào đâu. Chuyện này tôi cho cô xem. Chuyện này có người hãm hại tôi. Du Quan hãm hại đấy người anh em. Bác ơi, cho cháu hỏi bác có thấy một cô gái cao cũng ngang cháu, cũng mặc quần áo vải thô không? Không thấy ạ. Thì Hoa, nhị nữ, cậu chạy đi đâu vậy? Mình tìm cậu mãi. Mình cũng tìm cậu khắp nơi. Mặt cậu sao vậy? Không sao. Cho cậu này, mau ăn đi không nguội mất. Mình để dành cho cậu đấy. Bánh rán dầu. Cậu lấy đâu ra tiền mà mua đồ ăn đắt thế? Cậu đừng hỏi nữa, mau ăn đi. Có phải có chuyện gì không? Không. Chắc chắn cậu có chuyện gì đó. Mấy hôm nữa mình nói với cậu sao? Vậy mình cũng có chuyện mấy hôm nữa mới nói với cậu. Cậu cũng có chuyện à? Anh nhập nhiều hoàng kỳ thế này làm gì? Rẻ mà. Rốt cuộc có chuyện gì vậy?
Người bán cần về nhà gấp bán rẻ hết cho anh. Vừa hay làm dạng linh đan. Anh trả tiền hết rồi à? Người ta đã giao hàng đến rồi, anh không trả tiền mà được à? Liệu không lừa đảo gì đấy chứ? Anh đừng có mua hàng giả đấy nhé. Anh đã đích thân kiểm tra tất cả hàng rồi, đều là thật. Không tin thì em xem thử đi. Thế nào? Không sai chứ? Nhưng anh làm dạng linh đan thì nửa tạ là đủ rồi, sao mua nhiều thế? Người bán nói nếu anh có thể mua hết hàng anh ta có thì sẽ bán cho anh giá 50 đồng bạc nửa tạ. Anh mới nghĩ thế thì mua hết cho rồi. 400 đồng bạc hả? Anh lấy đâu ra nhiều tiền thế? Tiền chúng ta có, với anh nghĩ cách gom thêm một ít vừa đủ. Vậy anh đã tìm trung gian bên An Khách Đường rồi đúng không? Em ngốc bà. Bên mua và bên bán đã móc nối với nhau rồi. Sao anh phải cho đám người An Khách Đường 2% hoa hồng? Giả lại, dù anh chịu dứt số tiền này qua cửa sổ thì chưa chắc người bán đã chịu. Không qua An Khách Đường lỡ có chuyện gì thì sao? Hoàng Kỳ ở đây rồi, còn xảy ra chuyện gì được nữa? Anh vẫn không nói thật à? Tôi không biết. Rõ ràng là anh làm giả. Nếu là tôi làm giả, Đường Diệu Cát này ra ngoài sẽ bị xe ngựa tông chết Tam gia. Lão Đường bị quan. Hoàng kỳ của chúng ta đều được đóng gói bên ngoài cửa ải rồi vận chuyển vào Kỳ Châu. Trên bao đều có con dấu chìm của Ban Quan Đông chúng ta. Ngài xem, con dấu chìm in trên bao vừa thô vừa nguệch ngoạc, rõ ràng là làm giả. Là làm giả mà. Lẽ nào có người đã tráo hoàng kỳ của chúng ta? Ban Kỳ Châu. Ban Kỳ Châu ư? Đường Diệu Cát, anh là một con gà. Các người bán hàng giả. Bây giờ tất cả thương lái đều sợ các người rồi, không làm ăn với các người nữa. Liên quan gì đến chúng tôi? Dịch Đại Kim, anh nói láo. Anh tưởng tôi không biết việc hèn hạ các anh làm mà. Nào, chơi thôi. Lên cho tôi. Đánh cho tôi. Đánh mạnh vào. Ai mà y phong thế này? Tam gia. Tam gia. Tam gia. Là ông chủ hạ à? Ông chủ hạ đã đích thân ra mặt thì tôi sẽ cùng ông chủ hạ thanh toán tất cả nợ cũ. Xem ra Tam gia hiểu lầm Hạ mổ rồi. Lẽ nào không phải cậu? Cậu đã tráo hoàng kỳ của lão Đường, phá biển hiệu Ban Quan Đông chúng tôi. Chuyện này thật sự không phải tôi làm. Bị ai bắt đi? Hình như là người của Ban Kỳ Châu. Tại sao chứ? Nói gì mà anh Thiều Trung dùng hoàng kỳ giả để đánh tráo hoàng kỳ thật của Ban Quan Đông? Sao vậy được chứ? Kìa, Thiều Trung bị bắt đi rồi. Phải làm sao đây? Về chuyện Ban Quan Đông bán hoàng kỳ giả, Tam gia cho rằng là Ban Kỳ Châu bọn tôi giở trò. Vậy nên tôi đã phái người tung tin, nói tôi muốn thu mua hoàng kỳ với giá cao. Ông xem, tên họ chữ này đã cán câu rồi. Hôm nay khi giao hàng, bọn tôi đã bắt quả tang hắn. Ông chủ hạ, hoàng kỳ đó thực sự là do tôi bỏ ra 400 đồng bạc để mua. Đúng vậy. Hắn ta thà chết cũng không nhận. Tôi cảm thấy chuyện này vẫn còn rất nhiều điểm đáng ngờ. Nhưng dù thế nào đi nữa thì biển hiệu của Ban Quan Đông và thanh danh của Dương Tam gia ông cũng xem như được bảo toàn. Hôm nay hàng trả lại nguyên vẹn cho chủ cũ, người thì tụi ông xử trí. Anh Dương, anh có thấy anh trai tôi không? Anh cô bị trói trên phố Dược Dương Miếu. Cô mau đi xem sao đi. Cái thứ gì không biết. Đúng là vô lương tâm. Đúng đó, bắt trói hắn là đúng. Dám bán thuốc giả, có lương tâm không vậy? Có còn là người không? Cho qua tí. Đừng ném nữa. Đừng ném nữa. Đừng ném nữa. Đừng ném nữa. Thiều Hoa, anh, mau cứu anh. Chuyện này là sao? Dương Tam gia của Ban Quan Đông nói sẽ trói anh ở đây thị chứng 3 ngày, sau đó xử tử. Sao cơ? Mau nghĩ cách làm chứng cho anh.
Anh thực sự không đánh tráo hoàng kỳ của họ. Anh mà biết hoàng kỳ đó là của ăn trộm, có đánh chết anh cũng không dám mua. Em nhất định sẽ cứu anh. Tam gia không muốn gặp cô về đi. Tôi chỉ muốn nghe anh tôi nói vài lời. Còn gì để nói nữa? Anh cô bào chế thuốc giả, mất hết lương tâm, đó là tội chết ơi. Nhà nào cũng có hoàng kỳ, dựa vào đâu mà nói hoàng kỳ của anh tôi là của Ban Quan Đông các người? Lẽ nào trên hoàng kỳ của Ban Quan Đông các người có khắc chữ sao? Tuy trên hoàng kỳ không khắc chữ, nhưng trên bao tải có con dấu chìm của Ban Quan Đông chúng tôi. Tránh ra! Rốt cuộc là ai bán hoàng kỳ cho anh? Là một ông chủ họ Hoàng, đến từ Tây Bắc. Ông ta sống ở quán trọ Dân Lai. Ông chủ Hoàng đến từ Tây Bắc. Đã đi từ đâu rồi? Ông ta đi từ khi nào? Đi mấy ngày rồi. Vậy ai đã dựng chuyện 4 tạ hoàng kỳ đó? Ông ta tìm phu xe dựng chuyện tới đây. Phu xe nào? Trông thế nào? Khóe miệng hắn có nốt ruồi, ngực có một chữ đặc. Kỳ Xuân Đường. Đúng, tổng cộng 4 tạ hoàng kỳ. Đúng là có chuyện này. Là ai thuê anh vậy? Là một ông chủ họ Hoàng. Ông ta đâu rồi? Chuyện này thì tôi không biết. Hôm đó cũng sau khi giao hàng giờ thanh toán, tôi cũng không gặp lại ông ta nữa. Vậy hoàng kỳ đó được vận chuyển từ đâu tới Kỳ Xuân Đường? Xa lắm. Cách đây 50 dặm về phía nam có thôn Ma Liễu. Có một ngôi nhà ở phía đông thôn, chính là từ nơi đó. Ông chủ Đường tới rồi. Tam gia vậy chưa? Vậy lâu rồi. Được đây. Dương Tam gia, cô không được vào. Dương Tam gia, người đánh tráo hoàng kỳ của Ban Quan Đông các ông chắc chắn không phải Chữ Thiều Trung. Con nhỏ xếch láo này ở đâu ra vậy? Dám hỗn xược trước mặt ta, đuổi ra ngoài. Đi. Mọi người đều nói Dương Tam gia vừa có thể nhìn thấu mọi việc, vừa có thể phân biệt đúng sai. Không ngờ ông cũng bị người ta lừa gạt. Đợi đã. Cô là ai? Tôi là Chữ Thiều Hoa, em gái của Chữ Thiều Trung. Tôi nhận ra cô. Tam gia, chính con ả thối tha này nói tôi bán hoàng kỳ giả, còn đánh người nữa. Cảm ơn ông chủ Đường vì đã nhận ra tôi, không cần khách sáo. Nếu Chữ Thiều Trung thật sự đánh tráo hoàng kỳ, thì tôi là em gái nấy, phải âm thầm kiếm bộn tiền chứ. Tôi vạch trần hoàng kỳ của ông chủ Đường là giả, chẳng phải sẽ khiến mấy ông cảnh giác sao? Có lẽ cô hoàn toàn không biết là do anh cô làm. Nếu nhất thời nhiều lời, chẳng phải sẽ phá hỏng chuyện tốt của anh cô sao? Có lý. Nhưng tôi đã tìm ra nơi sản xuất hoàng kỳ giả. Sao cô tìm được? Tuy ông chủ đến từ Tây Bắc bán hoàng kỳ giả cho anh trai tôi đã không rõ tung tích, nhưng thông qua phu xe đại trụ của hãng xe Thông Đạt, tôi đã tìm được thôn Ma Liễu cách đây 50 dặm. Ở đó có một ngôi nhà, người thuê nhà đã rời đi, nhưng trong nhà vẫn còn một ít rễ linh lăng, thuốc nhuộm và một vài công cụ. Những thứ này đều có thể chứng minh ngôi nhà đó là nơi sản xuất hoàng kỳ giả. Anh cô là người làm giả, đương nhiên cô biết nơi hắn làm giả, hoàn toàn không cần điều tra từ phu xe nào đó. Tôi đã hỏi chủ ngôi nhà đó rồi. Ông ấy nói người thuê nhà của ông ấy là một người Tây Bắc, không phải Chữ Thiều Trung. Vậy nếu anh trai cô thuê một người Tây Bắc, rồi bảo người đó đi thuê căn nhà đó thì sao? Được. Vậy xin hỏi, cái này nên giải thích thế nào? Cô có ý gì? Tôi đã tìm thấy thứ này trong ngôi nhà đó. Đây là bao tải đựng hoàng kỳ giả. Ai cũng biết trên bao tải của Ban Quan Đông mấy ông đều được đóng dấu chìm. Trên bao tải này cũng có dấu chìm. Thoạt nhìn thì thấy giống hệt dấu chìm của mấy ông, nhưng nhìn kỹ thì sẽ thấy được manh mối. Tam gia, ngài xem, dấu chìm trên bao tải này trông thô và cẩu thả, chắc hẳn được làm bởi chính người đã làm con dấu trên bao tải của lão Đường. Chuyện này có gì kỳ lạ? Nếu anh cô đã làm giả, đánh tráo, thì chắc chắn phải làm giả dấu chìm. Nếu anh tôi muốn làm giả dấu chìm, thì trước tiên cũng phải biết trên bao tải của Ban Quan Đông có dấu chìm đã chứ. Vậy sao khi anh ấy bán hoàng kỳ thật lại không đổi bao tải chứ? Vậy chuyện này ai mà biết được? Dương Tam gia, đúng là anh tôi đã mua phải của ăn trộm, nhưng anh ấy chỉ vô ý thôi. Nhưng nếu ngài nhất định cho rằng anh ấy là người đánh tráo dược liệu, thì chính là để thủ phạm thực sự thoát tội.
Đều tại ông chủ Hoàng kia. Anh mà gặp lại ông ta, anh sẽ không tha cho ông ta. Chỉ tiếc 400 đồng bạc của anh, cứ vậy mà đi tông. Xem như mua được một bài học. Sau này bà có chuyện tốt từ trên trời rơi xuống thì chúng ta phải cẩn thận hơn. May mà có Trì Xuân Đường. Chúng ta cứ làm từng chút một, bù đắp khoản thiếu hụt trước. Chuyện làm ăn cũng sẽ ngày một tốt lên thôi. Thiều Hoa, thật ra anh còn chuyện này muốn nói với em. Anh, các người làm gì vậy? Anh, làm gì vậy? Anh, Thiều Hoa, đứng im, anh, buông tôi ra. Các người dựa vào đâu mà bắt tôi? Buông tôi ra, lên đi. Buông tôi ra. Thiều Hoa, anh. Chẳng phải con nói Ban Quan Đông đồng ý thả người rồi sao? Người bắt anh ấy là bọn cho vay nặng lãi. Sao anh ấy lại chọc vào bọn cho vay nặng lãi? Anh đã bỏ ra 400 đồng bạc để mua số hoàng kỳ đó. Trong đó có 360 đồng bạc là đi vay nặng lãi. Thời hạn nửa tháng, lãi suất 5%. Thời hạn nửa tháng đã quá mất 3 ngày rồi. Theo quy định của họ, quá 3 ngày sẽ bị chặt một tay. Nhưng mọi người đừng sốt ruột. Con đã cố hết sức để thuyết phục họ. Họ nói có thể thư thả cho 3 ngày. Nhưng 3 ngày sau nhất định phải trả cả gốc lẫn lãi, cộng thêm lãi phạt. Tổng cộng phải trả cho họ 390 đồng bạc. Nếu không, họ vẫn sẽ chặt một tay và một chân của anh ấy. Vậy còn sống được sao? 390 đồng bạc. Giờ thứ đáng tiền nhất trong nhà chỉ có mấy mẫu đất đó và căn nhà này thôi. Con đã tìm người môi giới rồi. Ngoài ra con cũng đã nói chuyện với họ hàng làng xóm rồi. Chỗ này chỗ kia chắc cũng gom được hơn 100 đồng bạc. Nếu Thiều Trung của mẹ không sống được thì mẹ còn sống làm gì? Mẹ mau mang tất cả tiền tiết kiệm ra đây. Mẹ làm gì còn tiền? Kìa, vậy mẹ vẫn còn một ít trang sức mà. Đều không đáng tiền. Con nhìn xem, vậy chẳng phải chị đừng ép mẹ nữa. Nếu bà ấy thật sự có tiền thì cũng dồn hết vào cái nhà này rồi. Kìa, vậy cô thì sao? Cô không có tiền riêng à? Cô có ý gì vậy? Em xem có còn gì bán được không? Muốn bán thì bán Trì Xuân Đường đi. Sao cơ? Lúc trước tôi nghe anh cô nói rồi, có người bằng lòng trả 200 đồng bạc để mua biển hiệu của Trì Xuân Đường chúng ta. Không thể bán Trì Xuân Đường. Không bán thì anh cô không về được nữa. Đây là biển hiệu tổ truyền 3 đời của nhà họ Triệu chúng ta. Tôi xem ai dám bán. Người cũng mất rồi, giữ lại biển hiệu có ích gì? Bán. Chỉ cần Thiều Trung có thể bình an trở về. Đừng nói là Trì Xuân Đường, có bán mẹ đi cũng được. Mẹ bán hết. Cầm đi hết đi, ngày mai con sẽ đi bán. Đây là báu vật của nhà họ Triệu chúng ta, công thức của Vạn Linh Đăng. Cháu muốn học, nhưng ông phải dặn dò cháu một câu. Trời vận hành mạnh mẽ, người quân tử nên không ngừng vươn lên. Ông ơi, cháu là con gái, không phải quân tử. Phụng sự đất nước, tử tế với người khác, lòng dạ ngay thẳng, ai cũng có thể trở thành quân tử. Ông ơi, cháu cũng muốn làm quân tử, muốn làm chuyện lớn. Trì Xuân Đường. Chú Dương, cảm ơn chú. Cháu nhất định sẽ mau chóng trả chú tiền. Cháu đừng khách sáo. Chỉ là năng lực của chú có hạn, chỉ có thể giúp được nhiêu đây. Thực sự xin lỗi, chú đừng nói như vậy. Chú có thể giúp bọn cháu, cháu đã vô cùng cảm kích rồi. Bà trưởng, bà vừa có nhà không? Bà ba, tôi qua đây chuyển lời tới mọi người. Sáng nay cháu tôi lên chợ thuốc,
Bà đoán xem có chuyện gì. Nó đã gặp lão gia nhà họ Trần. Ông ấy bảo cháu tôi chuyển lời tới mọi người. Ông ấy nói ngày mai sẽ đưa đại gia của nhà họ Trần tới thăm hỏi. Nhà họ Trần? Phải, là nhà họ Trần kết thông gia với Thiều Hoa nhà chúng tôi sao? Chứ còn ai nữa. Mọi người mau chuẩn bị đi, kẻo mai người ta tới lại chẳng có gì cả. Đưa tôi về nấu cơm đây. Tôi biết rồi. Đi thông thả nhé. Bà Bà ấy nói ngày mai lão gia nhà họ Trần sẽ tới. Chuyện này... Mẹ, Thiều Trung được cứu rồi. Con nói vậy là sao? Mẹ nghĩ mà xem, nhà họ Trần tới hỏi cưới đúng không? Chắc chắn sẽ đưa sính lễ. Vậy chẳng phải Thiều Trung được cứu rồi à? Nếu thực sự có thể như vậy thì quá tốt rồi. Phải đó. Nhưng nhà họ Trần và chúng ta đã nhiều năm không qua lại. Lúc trước mẹ nghe Thiều Hoa nói có lẽ nhà bọn họ đã đổi ý rồi. Vậy không được. Ngày mai dù có thế nào cũng phải ấn định mối hôn sự này. Con xem, vừa mà, đẹp biết mấy. Nào, nghe lời, ngồi xuống, ngồi xuống, ngồi xuống, ngồi xuống. Nào, đây là chiếc vòng mà lão gia nhà họ Trần tặng khi hứa hôn năm đó. Con không muốn đeo. Không muốn, đeo lên, nghe lời, đẹp biết bao. Đeo vào. Mẹ ra cửa đón Trần lão gia đi. Đúng. Nào, chúng ta thoa son. Bà trẻ, cô muốn làm gì vậy? Cô đừng có làm mình làm mẩy với tôi. Nghe lời. Nào, cô ngồi im đi. Chị Chữ, chúng ta đã mười mấy năm không gặp rồi nhỉ? Đúng vậy. Chẳng phải nói trưa mới tới sao? Tới sớm vậy. Một ngày như hôm nay phải đi cho sớm chứ. Được. Đại Thuận, đây là Thím Chữ. Được. Mau vào đi. Mời. Đi thôi. Nào, vào đi. Thiều Hoa. Trời ơi, sao đã tới rồi? Cô làm gì vậy? Người ta đã tới rồi. Cô muốn để người ta thấy gương mặt xanh sao? Gian dật của cô à? Tôi nói cho cô biết, Chữ Thiều Hoa, hôm nay cô nhất định phải hốt được Trần Đại Thuận cho tôi. Nếu không thì tay chân của anh cô sẽ không giữ được đâu. Nghe chưa hả? Châu Yên, mau. Đi. Con tới ngay. Bà trẻ, cô nhanh lên cho tôi. Đây là chú Trần đúng không ạ? Đây là con dâu. Anh gì ơi, tôi mà là anh, tôi sẽ xem thêm vài chỗ rồi mới trả tiền. Thiếu phu nhân, chào cô. Châu Yên. Đây là em rể đúng không? Mẹ ơi, em rể đúng là sáng sủa phong độ quá. Em gái, em rể vì chú Trần. Chú Trần. Anh Trần. Đây là Thiều Hoa. Cô Chữ, đúng, Thiều Hoa. Chớp mắt một cái mà đã lớn vậy rồi. Để tôi, đưa tôi vào nhà ngồi đi. Chú Trần, em rể. Được. Mời. Chú Trần, mời. Được. Mẹ. Nhanh lên. Em gái, nhanh lên. Ngồi đi. Chú Trần, ngồi đi. Em rể nào, ngồi đi. Chị dâu, lẽ ra nên đến thăm hỏi chị lâu rồi. Mấy năm nay việc làm ăn bận rộn quá. Tôi và Đại Thuận mãi không dành được thời gian. Năm này qua năm khác, cuối cùng trì hoãn tới tận hôm nay. Không sao đâu, chú Trần. Chuyện tốt không cần vội vàng. Chị dâu, hôm nay tôi tới là vì chuyện của Đại Thuận và cô Chữ. Phải đó, chú Trần. Chú xem em rể và Thiều Hoa cũng không còn nhỏ nữa, nên tính tới chuyện này rồi. Nói ra thì chuyện này lúc đầu chỉ là lời nói đùa giữa tôi và chủ lão gia nhà ta. Cô nói xem, cô xem. Phải để chú Trần. Nhưng chú Trần xem, chú là nhân vật lớn có máu mặt ở vùng này. Ông cụ nhà cháu, tuy cháu chưa từng gặp, nhưng cũng là một nhân vật có tiếng tăm. Vậy chú nói xem, hai nhân vật lớn cùng nói chuyện, cho dù là lời nói đùa thì cũng là nhất ngôn cửu đỉnh. Bây giờ đã là dân quốc rồi. Thế hệ trẻ cũng thịnh hành tự do yêu đương. Cái chuyện cha mẹ đặt đâu con ngồi đấy, chưa chắc đã có thể chấp nhận.
Chú Trần, cháu nói chú nghe. Chắc chắn Đại Thuận vừa ý Thiều Hoa, có phải không? Em rể có vừa ý không? Mẹ, mẹ xem. Thế nào gọi là trời ban duyên lành? Đây chính là trời ban duyên lành. Em rể vừa ý Thiều Hoa nhà chúng ta. Đúng, đúng. Chú, nào, uống trà đi, uống trà đi. Chú, không giấu gì chú. Chú Trần, vài năm trước có rất nhiều người chạy tới chỗ chú cháu nói năng lung tung. Nói gì mà năm đó nhà họ Trần chủ động yêu cầu kết thông gia là vì vinh quang của nhà họ Chữ. Lúc bây giờ nhà họ Chữ chúng cháu không còn được như xưa, nhưng nhà họ Trần người ta lại ngày càng phát đạt. Nói nhà họ Trần chắc chắn sẽ nuốt lời. Lúc đó cháu đã nổi giận với họ. Cháu nói các người không được nói lung tung. Chú Trần không phải người như vậy, phải không cô chú Trần? Uống trà đi. Em rể, uống trà đi, uống trà đi. Chú Trần, hay là hôm nay chúng ta ấn định chuyện này đi. Mẹ, con đã xem hoàng lịch rồi. Ngày 18 tháng 5 và ngày 20 tháng 6 đều là ngày tốt. Mẹ, đây là chuyện lớn, chúng ta vẫn nên bàn bạc kỹ hơn. Chị dâu, chú cũng gặp Thiều Hoa nhà cháu rồi. Em rể cũng hoàn toàn đồng ý rồi, còn bàn bạc kỹ hơn gì nữa. Đúng thật là không còn sớm nữa. Tôi và Đại Thuận còn phải về lo chuyện làm ăn. Vậy hôm nay chúng ta nói tới đây thôi. Đừng, chú, chuyện chính còn chưa ấn định mà. Để hôm khác nhé. Chị dâu, vậy tôi xin phép nhé. Xin phép về trước Đại Thuận. Cha, chúng ta đi thôi. Kìa, nào. Chú Trần. Thím Chữ, cháu đi trước. Được. Nhưng chuyện này kìa, chú Trần. Mẹ. Chú Trần, thiếu phu nhân, cô đang bầu mang dạ chưa? Không cần tiễn đâu. Kìa, chú Trần. Chú nghe cháu nói đã. Dừng bước, con xin dừng bước. Chú Trần, chú nghe cháu nói. Cháu nói chú nghe. Chú Trần, không cần nói nữa. Cô hiểu ý của tôi cũng hiểu ý của cô. Chuyện của hai nhà chúng ta bàn sau nhé. Không còn thời gian để bàn bạc nữa. Thì chú, ý cháu là, chú xem, hôm nay em rể cũng tới rồi. Chúng ta hãy ấn định chuyện tốt này đi. Thiếu phu nhân, chẳng phải cô nói chuyện tốt không cần vội vàng sao? Chuyện ấn định cũng không cần vội vàng trong 1-2 ngày. Nếu không ấn định được thì càng không vội. Cáo từ. Đừng, chú Trần. Em rể. Kìa. Chú Trần. Thiều Hoa, em mau ra đây tiễn khách. Em rể và chú Trần đi rồi. Thiều Hoa. Kìa, chú Trần. Thiều Hoa. Chữ Thiều Hoa, cô ra đây cho tôi. Chữ Thiều Hoa. Yên Nhi, rốt cuộc họ nói sao? Nhà họ Trần không muốn kết thông gia nữa, không cần con gái mẹ nữa. Thiều Trung cũng hết cứu rồi. Chữ Thiều Hoa, Thiều Trung của tôi phải làm sao đây? Cô ra đây cho tôi. Chữ Thiều Hoa, người ta đã tới nhà rồi. Cô nhốt mình lại là có ý gì? Cũng không ra chào hỏi người ta. Cô muốn phá hỏng hôn sự này đúng không? Em không muốn gả cho Trần Đại Thuận. Cô không gả, anh cô sẽ chết. Người ta cũng đâu muốn cưới em. Kìa. Ôi trời. Được, dù cô không vì anh cô thì cũng nghĩ cho bản thân được không? Chữ Thiều Hoa, tôi nói cô biết với vẻ ngoài của cô dí được nhà họ Trần đã là phước đức tổ tiên rồi. Cô làm giá gì chứ? Cô không định ở vậy cả đời chứ? Cô ở lì trong nhà này ăn rau ăn cá mà. Đúng thật là uổng công anh cô thương cô như vậy. Đồ vô ơn. Anh cô lúc nào cũng nghĩ đến em gái. Bây giờ anh cô gặp khó khăn như vậy, cô lại thấy chết không cứu. Cầm đi. Muốn ăn gì, mặc gì thì tự mua, không cần anh. Cầm đi. Đừng nói chí chị dâu em là được. Cô muốn ép anh cô chết đúng không? Nếu Thiều Trung có mệnh hệ gì, tôi và đứa bé trong bụng phải làm sao? Mẹ, nói con mẹ đi. Có ai làm thế không? Ích kỷ quá đấy. Thiều Hoa, mẹ xin con phải giúp anh con. Từ nhỏ nó đã thương con nhất. Con không thể thấy chết không cứu được.
Con phải giúp nó chứ. Xin con đấy. Nó. Cha, cô gái lại nhận ra Hoàng Kỳ Giả ở chợ thuốc, giúp chúng ta tránh được tổn thất lớn. Chính là Thiều Hoa. Con chắc chứ? Con nhớ rõ dáng vẻ của cô ấy mà. Sau này gửi thêm ít quà cảm ơn đi. Cha, thế hôn sự của con với Thiều Hoa kéo dài tiếp thôi. Kéo thêm nửa năm, 1 năm nữa, chắc chắn họ sẽ giục chúng ta hủy hôn ước. Con thấy Thiều Hoa tốt mà. Cha không nói Thiều Hoa không tốt. Dù Thiều Hoa có nhiều chỗ đáng khen, nhưng nhà mẹ nó thế nào con cũng thấy rồi còn gì. Nếu con kết hôn với nó, sau này chắc chắn sẽ liên tục gặp phiền phức. Chẳng thà dứt nhanh cho rồi, để sau này khỏi bị liên lụy. Sao cô lại chạy đến trước cả chúng tôi thế? Tôi chạy đường tắt từ thôn đến đây. Cô Chữ, còn việc gì à? Chú Trần, cháu muốn trả thứ này cho chú. Hôn sự của hai nhà chúng ta hủy bỏ đi. Kìa, hôn sự quyết định rồi. Sao nói bỏ là bỏ được? Cô Chữ, cô nghĩ kỹ đấy. Xưa nay kết hôn đều coi trọng môn đăng hộ đối. Bây giờ nhà họ Trần thế nào, nhà bọn cháu thế nào rành rành ra đấy. Làm vậy cũng không phải thực dụng gì. Cháu biết đây là chuyện thường tình. Vả lại, nếu cháu thực sự miễn cưỡng về làm dâu nhà họ Trần, chắc chắn nhà chú cũng thấy lấn cấn trong lòng. Vậy nên cháu tình nguyện chấm dứt tại đây. Thế mẹ cô và chị dâu cô thì sao? Họ là họ, cháu là cháu. Dù người cha vô lý của cháu còn sống, cháu muốn làm thế nào thì làm. Cha, con nói rồi mà, Thiều Hoa cứng rắn hơn nhà mẹ cô ấy nhiều. Được, nếu cô nghĩ kỹ rồi, tôi sẽ giúp cô được toại nguyện. Cha, từ nay về sau, cô và Đại Thuận trai dựng vợ gái gả chồng, không liên quan đến nhau nữa. Cha, vậy thì tốt. Chú Trần, anh Trần, cháu không tiễn nữa, hai người về thông thả. Cháu đi đây. Thiều Hoa, Thiều Hoa, Thiều Hoa. Cha làm gì thế? Cha. Đúng rồi, chú Trần. Tuy hôm nay đã hủy hôn ước, nhưng nếu anh trai và chị dâu cháu biết được, chắc chắn sẽ đưa ra vài yêu cầu quá đáng. Lúc đó mọi người đừng để ý, cứ nói là cháu chủ động hủy hôn. Mọi người không đòi bồi thường đã là rộng lượng rồi. Nếu họ còn bám riết, thì nhờ chú sai người nói với cháu. Cháu sẽ tự nghĩ cách khiến họ từ bỏ ý định. Cô nhóc, tôi có thể dùng tiền giúp đỡ một ít. Đừng. Cha cháu phá của là vì kiếm được tiền quá dễ dàng. Anh cháu gặp chuyện cũng gì luôn nghĩ rằng trên đời thực sự có bữa trưa miễn phí. Vậy nên cháu càng không thể nhận lộc mà không làm gì, ngồi không hưởng lợi. Cha nhìn đi. Cô cứng rắn thật đấy. Nhưng gì? Chú Trần, nếu chú có thể để tình nghĩa với ông cháu năm xưa, đồng ý giúp cháu, có thể tìm công việc cho cháu không? Một cô gái như cô làm được gì? Cháu biết dùng bàn tính, cháu biết tính toán, cháu còn biết viết nữa. Cháu cũng biết sơ sơ về ngành y dược. Cô Chữ,
Nhà họ Trần tôi nhất định phải giữ hôn ước này với nhà họ Chữ. Về nói với mẹ cô, chọn ngày 18 tháng 6. Ngày này đẹp lắm. Chú Trần, hai chú nghĩ lại đi. Không nghĩ nữa. Mau về đi. Đừng để mẹ cô lo. Đại Thuận, chúng ta đi. Mau về đi. Vậy là tốt rồi. Đúng đó, mẹ. Khó khăn lắm Thiều Trung mới bình an trở về. Chúng ta phải ăn mừng. Ngày mai ra chợ mua miếng thịt đi. Thế phải tốn bao nhiêu chứ? Mẹ xem Thiều Trung ăn uống này. Mẹ, rồi con phải ăn thịt bồi bổ lại. Mất nhiều máu lắm. Được. Được. Thiều Hoa, muộn lắm rồi, sao cậu chưa ngủ? Đi. Rốt cuộc cậu muốn đi đâu? Bắc Kinh. Bắc Kinh. Cậu hay nói với mình Bắc Kinh tốt thế này, Bắc Kinh tốt thế nọ mà. Cuối cùng mình cũng đi xem được rồi. Bắc Kinh lớn lắm. Cậu đi một mình à? Còn ai nữa? Tiểu Ngũ. Tiểu Ngũ là ai? Nhà anh ấy ở Đại Tân Trang. Trước khi anh ấy làm ở hiệu thuốc Thủ Nguyên. Vậy là hôm ở giờ thuốc cậu đột nhiên biến mất, là đi tìm anh ta à? Hai người bên nhau bao lâu rồi? 1 tháng rồi. Mới 1 tháng. 1 tháng cậu đã dám đi theo anh ta à? Anh ấy tốt với mình. Không được, Nhị Nũ, cậu không được đi. Tại sao? Nếu anh ta phụ lòng cậu thì sao? Thiều Hoa, trên đời này người tốt với mình nhất là cậu. Sau đó là Tiểu Ngũ. Anh ấy sẽ không phụ lòng mình đâu. Mình vẫn thấy cậu làm vậy mạo hiểm quá. Dù mạo hiểm, mình cũng muốn đi. Thiều Hoa, cậu từng nói với mình cậu sợ bị mắc kẹt ở đây cả đời. Thật ra mình cũng sợ. Nếu mình tiếp tục ở lại đây, chắc chắn mình sẽ bị cha đánh chết. Nếu không mình sẽ bị bắn đi, làm vợ lẽ cho một ông già. Đi theo Tiểu Ngũ là cơ hội duy nhất để mình thoát khỏi đây kiếp này. Mình đi đây. Nhị Nũ. Chú rể đến rồi. Chú rể đến rồi. Chú rể đến rồi. Chú rể đến rồi. Chú rể đến rồi.